Nguyễn Nhạc, Nguyễn Lữ và Nguyễn Huệ vốn họ Hồ, sau đó họ đổi thành họ Nguyễn có hai lý do. Một là do nhà Nguyễn là họ ngoại. Thứ hai, quan trọng nhất là lúc ấy họ Nguyễn đang thống trị phương Nam, đổi họ có thể lấy được lòng tin của dân chúng. Năm 1771, ba anh em giấy binh khởi nghĩa từ Sơn Tây. Lúc ấy dân chúng rất bất mãn với sự cai quản của triều nhà Nguyễn nên đã ủng hộ và gia nhập đội quân Tây Sơn để khởi nghĩa. Thế lực của ba anh em ngày càng mạnh, đánh bại nhà Nguyễn ở phía Nam và trừ bỏ con cháu tông thất của họ Nguyễn cũ. Nhưng có một hậu nhân nhà Nguyễn là Nguyễn Phúc Ánh đã kịp trốn thoát. Nhân vật này sẽ nói ở đoạn sau. Sau khi nắm quyền phía Nam, quân Tây Sơn liền đánh lên phía Bắc. Thế như trẻ tre, chẳng mấy chốc chiếm giữ được phía Bắc của nhà Trịnh và nhà Hậu Lê. Nhà Nguyễn đánh vào kinh thành gặp được vua nhà Hậu Lê, nhưng đáng tiếc chính lúc thế lực của ba anh em đang vô cùng mạnh mẽ thì ba người lại nảy sinh mâu thuẫn, tranh giành lẫn nhau. Năm 1787, ba anh em chia nhau cai quản các vùng lãnh thổ khác nhau của Việt Nam. Không lâu sau, Nguyễn Huệ và Nguyễn Nhạc xảy ra xung đột gay gắt. Nguyên nhân là do việc đánh lên phía Bắc thảo phạt chúa Trịnh là chủ ý cá nhân của Nguyễn Huệ. Nguyễn Nhạc không hề hay biết. Cho đến khi Nguyễn Huệ đánh bại nhà Trịnh, Nguyễn Nhạc sợ Nguyễn Huệ tự xưng đế, liền vội vàng tiến quân về phía Bắc để cùng Nguyễn Huệ quyết định số phận của nhà Hậu Lê. Trong trận chiến thảo phạt phương Bắc, toàn bộ vàng bạc châu báu đã thuộc về Nguyễn Huệ. Nguyễn Nhạc muốn lấy phần, nhưng Nguyễn Huệ không đồng ý. Còn phần đất Nguyễn Huệ muốn lấy, Nguyễn Nhạc cũng từ chối. Hai bên cãi nhau không ai chịu nhường ai, nhiều việc xảy ra khiến anh em dần nảy sinh hiềm khích. Nguyễn Nhạc ngày càng trở nên ngông cuồng bạo ngược, hai anh em liền trở mặt thành thù. Nguyễn Huệ đã ra một bản cáo trạng mọi tội lỗi của Nguyễn Nhạc và phát lệnh tấn công. Nguyễn Huệ dùng đại pháp bắn phá doanh trại Nguyễn Nhạc, làm ông phải bỏ chạy, khóc than rằng huynh đệ cớ sao lại tương tàn. Nguyễn Huệ xúc động liền cho lui binh. Nhưng cuộc binh biến này đã làm tổn hại hào khí của nhà Tây Sơn. Sau đó hậu thế của nhà Hậu Lê là Lê Duy Kỳ, Lê Chiêu Thống có ý đồ muốn khôi phục lại triều Lê đã sang cầu viện Mãn Thanh nhưng bị Nguyễn Huệ chặn đứng âm mưu. Lê Chiêu Thống lưu vong Trung Quốc, sau đó bệnh chết tại đất khách. Mặc dù Nguyễn Huệ đánh bại nhà Thanh nhưng trong lòng vẫn rất đề phòng nên đã cầu hòa với nhà Thanh. Nhà Thanh gọi Nguyễn Huệ là An Nam Quốc Vương, chấp nhận ngôi vị của ông. Năm 1792, Nguyễn Huệ qua đời, con trai ông là Nguyễn Quang Toản kế vị. Ở trên có nhắc đến một nhân vật là hậu thế của nhà Nguyễn, là Nguyễn Phúc Ánh. Sau khi nhà Tây Sơn tấn công đã bỏ chạy nhưng vẫn âm thầm xây dựng lực lượng phản kháng lại quân Tây Sơn. Sau khi gia tộc chúa Nguyễn bị quân Tây Sơn lật đổ vào năm 1777, ông trốn chạy và bắt đầu cuộc chiến 25 năm với Tây Sơn để khôi phục ngôi vị. Ban đầu Nguyễn Ánh chịu nhiều thất bại lớn, có lúc phải chạy sang Xiêm La và sống lưu vong ở đây trong 3 năm. Sau khi Nguyễn Huệ chết, Nguyễn Nhạc muốn ra phúng viếng nhưng bị Nguyễn Quang Toản ngăn cản. Nguyễn Ánh nhân lúc này Nguyễn Nhạc vắng mặt đã cho quân tấn công đánh bại quân của Nguyễn Nhạc. Nguyễn Quang Toản cho binh cứu viện đánh lui quân của Nguyễn Ánh, tiện thể chiếm luôn địa bàn của Nguyễn Nhạc, khiến ông ôm hận mà chết. Nhà Tây Sơn có thế lực, thiện chiến nhưng nội bộ lại lục đục. Sau cái chết của Nguyễn Huệ và Nguyễn Nhạc, khắp nơi tướng lĩnh nghị kỵ tàn sát lẫn nhau. Nguyễn Ánh đã nhân cơ hội khởi binh chiếm đánh khắp nơi, quân Tây Sơn bị đánh bại tan tác. Năm 1802, Nguyễn Ánh lên ngôi, đặt niên hiệu là Gia Long, ra chiếu tuyên cáo đế vị với thiên hạ. Việt Nam bước vào triều đại phong kiến cuối cùng, triều Nguyễn. Sau khi xưng đế, Nguyễn Ánh trả thù gia đình Quang Toản và những người theo Tây Sơn một cách tàn bạo. Tất cả con cháu họ Nguyễn nhà Tây Sơn đều bị truy sát, lăng mộ nhà Tây Sơn bị quật lên, hài cốt bị giã nát quăng đi. Tất cả những di sản nhà Tây Sơn để lại đều bị thiêu hủy. Sau khi Nguyễn Ánh lên ngôi, liền lập tức cho sứ giả sang triều Thanh để yêu cầu được đổi quốc hiệu là Nam Việt, nhưng không được chấp nhận mà chỉ đổi tên thành Việt Nam. Là vị vua đầu tiên của một nước Việt Nam thống nhất sau mấy thế kỷ chia cắt, ông tiến hành từ tốn các chính sách xây dựng chính quyền tập quyền trung ương, duy trì nhiều chính sách trung dung, mềm dẻo và thực dụng từ thời chiến tranh với Tây Sơn, phát triển kinh tế và nâng cao đời sống cho nhân dân. Vua Gia Long được đánh giá là thiên bẩm hơn người, mưu cao kế sâu, đầy thao lược, luôn tạo những bước đi táo bạo, mang tính đột phá, cũng có nhiều cống hiến dù mang tính cá nhân là để củng cố quyền lực của gia tộc. Sau khi chết, con trai ông là Nguyễn Phúc Đảm, vua Minh Mạng kế vị. Ông là vị vua có nhiều thành tích nhất của nhà Nguyễn. Đây được xem là thời kỳ hùng mạnh cuối cùng của chế độ phong kiến trong lịch sử Việt Nam. Ông mở rộng bờ cõi để được lãnh thổ Việt Nam như ngày nay. Ông đổi tên nước Việt Nam thành Đại Nam, ngụ ý một quốc gia ở phương Nam rộng lớn. Tuy nhiên, triều đình Mãn Thanh không chính thức chấp thuận.
Tuy nhiên đến năm 1839, Minh Mạng vẫn đã chính thức công bố quốc hiệu Đại Nam. Quốc hiệu này tồn tại đến năm 1945. Triều Thanh không thể làm gì được vì lúc đó còn bật ló chiến tranh Nha Phiến với người Anh. Ông tiếp tục duy trì chính sách của Gia Long, bế quan tỏa cảng, khước từ mọi giao lưu với phương Tây, cấm người dân buôn bán với ngoại quốc, khiến Đại Nam dần tụt hậu do không tiếp thu được các thành tựu mới về khoa học kỹ thuật. Minh Mạng cũng không thích đạo Công giáo của châu Âu. Từ khi lên ngôi, ông không cho người nước ngoài vào giảng đạo này ở trong nước, tàn sát các giáo dân, khiến mối quan hệ Việt Nam và Pháp trở nên bất hòa. Sau khi Minh Mạng qua đời, con trai ông tuy không có tài trị quốc, nhưng quốc gia cũng hòa bình yên ổn cho đến đời cháu là Nguyễn Phúc Hồng Nhậm, vua tự Đức. Khi lên ngôi đổi thành Nguyễn Phúc Thì, Pháp bắt đầu xâm chiếm Việt Nam. Sau trận chiến nhà Nguyễn thua cuộc, phải ký thỏa thuận cắt đất cho Pháp và đền bù một khoản tiền bồi thường rất lớn, mở rộng cảng biển cho người Pháp tự do giao thương. Vào thời kỳ cuối vua tự Đức tự trị, Pháp chiếm lĩnh toàn bộ phía Nam Việt Nam. Vì phải trả nợ chiến tranh, triều đình tăng tô cao thuế nặng, khiến dân chúng lầm than khởi nghĩa khắp nơi. Năm 1883, vua tự Đức qua đời, con trai nuôi Nguyễn Phúc Ưng Chân, người trong tông thất vua Nguyễn kế vị, vua Dực Đức, trở thành vị hoàng đế thứ 5 của nhà Nguyễn. Số phận của ông vô cùng thê thảm. Mới lên ngôi 3 ngày đã bị phế truất và giam lỏng trong ngục thất, đồn đại ông sau đó chết vì đói hoặc bị độc chết. Từ lúc này, triều đình nhà Nguyễn chìm trong máu huyết. Mấy vị vua sau này do các đại thần lập nên, không thích liền phế bỏ giết chết. Năm 1883, triều Nguyễn bị ép ký hòa ước Quý Mùi với Pháp. Đến năm 1884 lại ký hòa ước Giác Thân. Nhà Nguyễn chấp nhận Pháp là nước bảo hộ. Lúc này xảy ra tranh chấp quyền bảo hộ giữa Trung Quốc và Pháp. Sau đó hai nước này đàm phán ký hiệp ước Pháp-Trung. Nội dung chính là công nhận quyền lợi của Pháp như trong Hòa ước Giáp Thân năm 1884. Nói là bảo hộ nhưng thực tế là thuộc địa, nhà Nguyễn trở thành công cụ để Pháp đô hộ Việt Nam. Nhà Nguyễn chỉ là con rối của người Pháp. Thời kỳ đó cũng có nhiều vị hoàng đế muốn đánh đuổi Pháp để đoạt lại chính quyền nhưng đều thất bại. Trong thời kỳ Pháp cai trị, các tu sĩ nước ngoài muốn truyền đạo tại Việt Nam nhưng chữ viết quá khó. Vì vậy, năm 1651, các tu sĩ dòng tên Bồ Đào Nha, Ý và Pháp cải tiến bảng chữ cái Latin thành quốc ngữ. Sau khi Việt Nam thành thuộc địa của Pháp, các văn kiện, công văn ban hành đều dùng chữ quốc ngữ. Chữ quốc ngữ dần trở thành phổ cập và được sử dụng cho đến ngày nay. Chữ Hán, Trung Quốc và chữ Nôm, người Việt dần bị thay thế, cộng thêm ảnh hưởng từ đạo Thiên Chúa của phương Tây. Văn hóa và kiến trúc phương Tây dần xâm nhập mạnh mẽ vào Việt Nam.